你問我知唔知我自己喺度做乜？我淨係知道如果我想做就做得。今時今日仲有邊個講道德？就算第一次唔成功 ，so what？ 為什麼自卑？幹嘛要後悔？Yeah yeah， 就算再多挫折，我都不認失敗。拜託，不是3歲小孩，太多人想看我受害。把我口口聲聲的說到頭來，結果還是一場空。誰說我不能自己來？成功用雙手牽起來，掌握好的機會不多，這是我的秀，又幹嘛不做？為什麼自卑？幹嘛要後悔？Yeah yeah， 就算太多挫折，我都不認失敗。我不會流淚。沒時間後悔 ，yeah yeah， 地上再多陷阱，我也得站起來。同你講得嘥氣，我真係冇覺得嚇。等我好消息，到時你冇得行。無謂諗得太多，嘥時間。就算有困難，都向前行，繼續向前行。就算有困難，都向前行。Ngày nào cũng là 3 giờ chiều ra lò. Chết! Cái tên mễ tả trị đáng chết, dám đến ăn cắp đồ tôi hả? Để tôi bắt được cậu, cậu sẽ chết chắc. Xài dị tính với ý đồ bất chính là tội hình sự nặng nhất, là ngồi tù 5 năm đó. Chào. Chào. Ý, anh mới thức dậy à? Ghen cũng chưa lau sạch nữa. Vậy sao? Chắc là gần đây nóng trong người. Nóng à? Vậy thì ăn bánh hột gà đi. Sao mà không ăn? Dĩ nhiên ăn. Nếu không vì bánh hột gà tôi không thèm thức sớm đâu. Ngày nào cũng ngủ đến trưa. Đừng mơ tưởng nữa. Không tìm được việc ở báo tiếng Anh thì phải đối mặt với sự thật thôi. Lên mạng đi tìm đi. Nè, thím Bảy cũng lên mạng tìm được công việc làm vệ sinh đó. Anh coi tướng tôi đi. Tìm người làm vệ sinh cho tôi thì được. Mấy chục tuổi đầu rồi mà còn lông bông. Được rồi, để nghĩ lại ha. Nghĩ lại ha. Trời ơi, hay quá. Trời ơi, hay thiệt ha. Đẹp quá. Trời ơi, hay quá. Chà, thấy anh mắt đỏ, hò mấy tiếng, chắc chắn đóng gan rồi. Uống ly này đi. Trời ơi, nhìn thấy cái là biết dữ dằn rồi. Hay quá. Anh bạn ơi, có cái phần mềm diệt virus để ngừa người khác lấy cắp rau không? Nông trại của tôi thường bị ăn cắp. Không thu hoạch thì không kiếm được tiền, không thăng cấp được. Phần mềm diệt virus không giúp được đâu. Mua con chó đi. Có người ăn cắp nó sẽ cản lại. Trộm không những không trộm được còn rớt tiền nữa. Ý, vậy thì hay quá. Nhưng mà anh phải chia một ít thu hoạch cho nó làm lương thực. Vậy con chó đó có ăn nhiều không? Tùy theo tôi. Là vậy. Nếu danh giàu có thì sợ bị ăn trộm. Còn nếu danh nghèo á thì nuôi bảo vệ để làm gì chứ. Sao? Có nên nuôi không? chó không ta? Nè. Không nuôi thì nông trại giống như là chuồng gà không cửa vậy. Ha, anh xấu lắm đó. Nói người ta là chuồng gà không cửa. Tôi đâu có nói cô. Vậy còn xấu nữa. Chỉ lo chiếu cố người khác bỏ mặt tôi. Phải. Để bữa khác đi. Bữa khác ủng hộ mấy cô ha. Nè, mời mọc chi bằng ngẫu nhiên. Hôm nay anh uống trà chiều chưa? Đừng có cám dỗ tôi mà.
Hôm nay tôi không có tiền. Đừng xấu vậy mà. Người ta thật lòng muốn mời anh uống trà chiều để cảm ơn lần trước anh đã giúp đỡ đó. Cần gì khách sáo, chỉ là việc nhỏ thôi. Nè. Mai mốt đến ủng hộ, em giảm cho anh 20%. Ha. Hay là cô ủng hộ tôi đi, tôi giảm cho cô 30%. Anh thì tôi ủng hộ anh. Xui xẻo quá đi. Nè, anh đẹp trai thiệt ha. Phải đó. Trà sữa tới đây. Cảm ơn cậu Long. Đứng lại. Chuyện gì đó sếp? Ông à, ông có biết để chó đại tiện ngoài đường là phạm pháp không? Con chó này đâu có phải là của tôi. Con chó không phải của ông. Hãy bước vài bước qua trái thử coi. Bước qua phải vài bước thử coi. Còn nói là con chó không phải của ông. Ông đi đâu nó đi theo đó. Không phải đâu sếp. Vừa rồi thấy nó ngoắt đuôi ngoan quá, dễ thương quá, nên cho nó 2 miếng xăm bông, nó liền bám theo tôi. Khỏi phải nói nhiều. Giấy chứng minh của ông đâu? Tiểu Ba, đến đi. Good boy, good boy. Ngoan quá đi. Tiểu Ba, đi. Sếp thấy rồi đó. Con chó đó nghe lời tôi, còn biết tên của nó nữa. Vậy tôi có được cho là chủ của nó hay không vậy sếp? Không phải là anh muốn đùa chứ. Tôi chỉ muốn chứng minh cho sếp thấy, dù con chó có theo chú này cũng không có nghĩa ổng là chủ của nó. Anh bà cảm ơn nha. Không có gì. Sau này có gì á, nhớ gọi cho tôi. Hả? Nè, hai người đừng ở đây lôi thôi nữa. Anh, chứng minh đâu? Được. La Lực Á. Nghề nghiệp của anh là gì? Đại luật sư. Anh có biết tội mạo nhận luật sư lớn lắm hay không? Mạo nhận đại luật sư á, tội còn nặng hơn. Tôi á, là đại luật sư, không phải luật sư. Bây giờ tôi nghi ngờ anh mạo nhận luật sư. Không phải, là mạo nhận đại luật sư. Mời anh theo tôi về sở cảnh sát. Lão ba, ông đi giúp một tay, tìm của Thiểm Huynh có chuyện rồi. Vậy sao? Nè, La Luật Á, đại luật sư Lâu Ba. Có phải mấy người muốn làm bậy không? Ai mà dám ra tay, chỉ cần cứu điện thoại của tôi, bảo đảm mấy người không ra khỏi thăm thủy bộ. Alo, 3 số 9 à? Ở đây có người gây chuyện, mau cho người tới đây đi. Anh Trương à, anh hét giá có cao quá không? Tiền thuê lên một cái gấp 3 lần. Tim người bằng thịt thiên địa lương tâm đó. Nói sao cũng không hợp lý. Mọi người nói có phải không vậy? Đúng rồi đó, chúng tôi thuê tiền của má anh 10 mấy 20 năm rồi đó. Cậu nói tăng là tăng hả? Phải Chúng rồi đó. tôi thấy cậu từ nhỏ tới lớn đó, có cần tuyệt tình vậy không? Không có lương tâm. Đủ rồi. Đây là giấy chứng tử của má tôi. Đây là di chúc của má tôi. Trong đó ghi là quyền kinh doanh của 5 cái tiệm do tôi thừa kế. Bây giờ má tôi mất rồi, vậy có nghĩa là 5 căn tiệm thuộc về tôi. Tôi là chủ tiệm. Đừng nói là tăng tiền đóng cửa tiệm. Cho dù có tháo dỡ chú cũng không thành vấn đề nữa. Có biết không? Má của cậu trước đây đã hứa cho chúng tôi thuê với giá cũ, cho tới khi nào chúng tôi không thuê nữa mới thôi. Bây giờ cậu làm như vậy là nuốt lời rồi. Đúng rồi. Bây giờ có là hợp đồng thuê với má tôi, còn không có bằng chứng. Giờ nói gì mà không được. Cậu đừng tưởng không có hợp đồng thuê thì muốn gì cũng được. Giao kèm bằng miệng cũng có hiệu nghiệm vậy. Chà, anh hù tôi hả? Coi bộ dạng của anh không có giống có ăn học đâu. Anh không phải không biết luật chứ. Anh đừng coi thường người ta. Những gì anh nói không sai chút nào hết á. Theo pháp luật Hồng Kông nha, những quy hạn mà không tồn tại ở bất kỳ hình thức nào có hợp đồng ràng buộc pháp luật á, thì cũng có nghĩa là lời hứa bằng miệng thôi, cũng có hiệu lực như hợp đồng hợp pháp vậy đó. Hả? Có nghe rõ chưa? Nghe rõ chưa? nghe rõ chưa? Chị dám nói rồi. Có điều về hợp đồng miệng nhà đất
thì chỉ có thời hạn 3 năm thôi. Qua 3 năm thì phải ký tên giấy trắng mực đen làm tin. Thiếu Quỳnh à, má của ảnh hứa với mọi người khi nào vậy? Năm ngoái đó, cũng gần 1 năm rồi. Vậy tức là anh muốn tăng tiền thuê lấy lại tiệm cũng không sao, nhưng mà phải chờ 2 năm nha. Nè, anh nói cái tôi phải tin hả? Anh không tin tôi cũng không sao. Tôi cũng không tin anh là chủ tiệm. Tuy là bác gái đã ghi rõ trên di chúc là do anh kế thừa quyền làm chủ, nhưng mà anh lấy được giấy thừa kế di sản chưa vậy? Nhìn bộ dạng của anh là biết chưa rồi chứ gì. Vậy anh chưa phải là chủ hợp pháp thì đừng có ở đây gây rối làm cản trở người ta làm ăn. Bằng không họ kiện ngược lại anh xâm phạm chỗ của người khác đó. Có hiểu không? Nè anh là ai vậy? Không liên quan tới anh sao nhiều chuyện quá. Cũng không thể nói vậy. Hàng xóm bình thường đừng mời tôi ăn khi họ có chuyện. Tôi chỉ đưa ra chút ý kiến pháp luật thôi à, coi như trả ơn vậy. Bộ dạng vậy là luật sư. Đúng vậy. Đây là Lao Ba Thâm Thủy Bộ, là luật sư mà còn là dạng lớn đó. Chỉ là kiếm bữa cơm thôi. Tiểu đệ La Lực Á, luật sư Á. Anh còn ở đây giả làm luật sư. Mau theo tôi về sở. Chào sếp. Tôi có thể chứng minh La Lực Á là đại luật sư thiệt. Anh có thể chứng minh ảnh. Vậy anh là ai? Tôi cũng là luật sư. Anh cũng là đại luật sư. Tôi không phải đại luật sư. Tôi chỉ là luật sư hành chính. Xin chỉ dạy thêm. Đây là giấy ủy nhiệm của luật sư La. Vì thường xuyên xảy ra tình huống như vậy, để tránh hay phải đến sở cảnh sát đính chính cho luật sư La, cho nên giấy ủy nhiệm này tôi luôn mang bên người. Lại làm phiền em nữa rồi đó em họ. Mời mọi người bên này. Được. Dạ bỏng đây hả? Coi sao. Được quá chứ. Trời, đây là trung tâm luật sư sao? Không phải rồi. Nhìn vô giống như trung tâm xã hội hơn đó. Phải rồi. Đúng vậy. Đây quả là trung tâm xã hội, đồng thời lập thêm trung tâm pháp luật nhân dân. Chủ yếu là giúp những người không mời nổi luật sư, giúp họ cũng được luật pháp bảo vệ. Vậy hả? Nếu mọi người có vấn đề gì về luật pháp, lúc nào cũng có thể tìm chúng tôi. Anh Mây, Sơn và Quang là đồng nghiệp của chúng tôi. Chúng tôi rất hoan nghênh mọi người tới nhà chúng tôi giúp đỡ. Tôi là luật sư cố vấn của trung tâm này, tên Bể Tả Trị. Nếu như mọi người có những vụ án rắc rối phức tạp, tôi sẽ giới thiệu sang đại luật sư La Lực Á. Tôi nghĩ là mọi người đang nôn nóng vụ này rồi. Hay là vô phòng họp nói chuyện vậy? Mời vô đây. Anh chị có thắc mắc gì có phải không? Phải đó, chúng tôi có thắc mắc. Tôi muốn hỏi rõ ràng rốt cuộc cậu có phải là đại luật sư thật không? Đúng rồi đó, đúng. Đại biểu anh cạo râu mang vớ rồi mà. Anh lại nói như vậy mới đẹp trai. Anh không phải sao? Tôi không có đập vậy. Giỏi. Được. Để bảo đảm sau này mọi người có chuyện gì cũng biết chỗ tìm tôi để tính sổ, tôi mời mọi người qua phòng luật sư của tôi ngồi. Nè anh chị, không cần phải đi thang máy. Phòng luật sư của tôi ở đối diện. Anh chị đừng có hiểu lầm là tôi thiếu nợ lãi cao nha. Tôi chỉ chọc giận mấy cái tên dắt mối. Họ không phục cho nên trút giận vậy thôi. Xin cứ ngồi tự nhiên. Trời ơi, ghế gì mà quá trời bụi sao quá. Thật ngại quá. Bởi vì tất cả các vật dụng trong đây đều là mua về từ khu phế liệu, tiệm tạp hóa, tiệm nội thất phá sản, cho nên có hơi cũ một chút. Cứ tự nhiên. Luật sư La, thì ra cậu cũng thờ Phật hả? Lẽ ra tôi không có tin Phật, nhưng mà thấy đa số mọi người đều tin. Mọi người chỉ muốn được yên tâm thôi mà. Đâu có ai nói luật sư không được thờ Phật. Được rồi, hãy nói về việc thuê tiệm của anh chị đi. Tôi giải thích với mọi người về quan điểm và trình tự của luật trước nha. Hả? Phải lên tòa hả? Chúng tôi không có tiền đâu luật sư La. Tôi cũng không muốn đi lên tòa. Hay là đái hai bàn giải hòa mời con trai bà Trương đến đàm phán vậy là được rồi. Phải đó. Kiện cáo phiền phức lắm. Đúng. Nếu như có thể hòa giải là tốt nhất. Chỉ là nếu đối phương chọn cách làm theo luật thì chúng ta chỉ bị thẩm vấn trên tòa.
Hả? Nè anh chị đừng có lo, tôi sẽ phát thư luật sư cho anh chị, coi anh Trương có chịu làm thỏa thuận giải hòa không. Lỡ như cậu ấy không chịu thì sao? Vậy thì cho dù cuối cùng phải kiện ra tòa thì thỏa thuận bằng miệng cũng có hiệu lực. Phần thắng chúng ta rất là cao. Còn về phần phí luật sư, trung tâm sẽ xin viện trợ cho anh chị. Hay quá. Chúng tôi thật sự không có tiền đâu. Luật sư La, chú cần đến tìm cậu đó. Luật sư La, cảnh sát còn chưa buông tha chú sao? Không phải, vừa rồi cậu giúp tôi á, tôi cố tình đem đậu tương quê nhà đến cảm ơn cậu đó. Không cần phải khách sáo. Mang ơn người nhớ ngàn năm mà. Luật sư La, cậu nhận đi, nếu không tôi không có yên lòng được đâu. Phải đó, luật sư La, cậu nhận đi. Hả? Chú Căn rất là thật thà đó. Đậu tương quê chú Căn nổi tiếng lắm đó nha. Trong nhà làm cả khu thăm thủy bộ đều ngửi thấy mùi hết trơn. Đúng rồi, bình thường chúng tôi xin ổng một chút cũng không cho đó. Để sao? Chà, thơm thật đó. Dùng nó để mà chưng sườn là số 1. Nếu như đem chân gà đó, có được hay không? Chưa từng thử. Vậy phải thử rồi. Nè, mọi người qua đây coi. Bàn bóng bàn cũng có ở đây nữa nè. Đúng rồi. Tại sao đại luật sư này khác với những luật sư bình thường khác vậy hả? Hồ sơ lát nữa ra tòa chuẩn bị xong hết cả rồi. Chị không cần xem qua sao? Không lẽ không tin em sao? Ủa? Mới may hả? Tay nghề khá lắm nha. Không giống hàng trong nước. Biết hàng lắm. Chị đặc biệt đặt may từ Anh đó. Giá một cái bằng 3 cái ở Hồng Kông. Cái cũ còn rất mới mà. Có cần phí tiền như vậy không? Làm người không được dậm chân tại chỗ, phải nhìn về phía trước. Không bỏ ra làm sao mà thăng cấp được. Luật sư Tưởng. Vụ này động đến luật sư Tưởng rồi. Thân chủ của vụ án này chắc phải có gia sản mấy trăm triệu đó. Cô có phải luật sư lớn không? Còn mấy người có phải luật sư lớn không? Mời ngồi. Mời thầy. Bắt đầu. Thưa quan tòa, phải xử vụ của tôi trước chứ. Vì thân chủ tôi, ông Trần Vĩ Phong, phải quản lý nghiệp vụ của tập đoàn, rất là bận rộn, thời gian rất là quý báu. Luật sư Tưởng à, anh nên biết chúng tôi xét xử án có chia ra thứ tự ưu tiên, cho nên phải xử vụ do luật sư Dương Tư Khổ thụ lý trước. Rõ ràng là được chúng ta lên thớt rồi. Thưa quan tòa, trợ lý của tôi nhất thời sơ sót, chuẩn bị hồ sơ lên tòa có chút thiếu sót, cần thời gian sửa lại. Nếu đã vậy, hãy xử vụ của đại luật sư Tưởng trước vậy. Xin lỗi đi, mượn em qua cầu. Lại mượn em qua cầu. Lần nào chị cũng vậy cả. Có chuyện gì thì đưa em ra đỡ đạn. Đắc tội với luật sư Tưởng là hết đường đi đó. Phải, còn bắt sẵn cầu cho quan tòa nữa. Lần sau gặp ông ấy sẽ không bạc đãi chị. Biết thì tốt rồi. Mặc dù chị là đại luật sư, nhưng chị mới vào nghề mấy năm. May mắn được cấp thầy cả như luật sư Tưởng ngó ngàng đến đã khó lắm rồi. Chỉ với cái nhìn này thôi sẽ là khởi đầu tốt cho việc thăng cấp của chị. Chị cũng rất tham lam đó. Án của luật sư Tưởng đến lượt chị xử lý sao? Cũng như cả cho vụ Trần Vĩ Phong đó, làm sổ sách giả, thao túng cổ phiếu, giao dịch ngầm. Tất cả là những vụ gây chú ý nhất gần đây thôi. Chỉ nói về phía hầu tòa cũng mua được mấy căn nhà lớn rồi. Những vụ của chúng ta nhận chỉ đủ mua tấm thảm trước cửa thôi. Cũng chính vì những vụ luật sư Tưởng nhận đều là vụ án lớn, nhất định cần những đoàn luật sư giúp ổng. Nếu mình có thể gia nhập vào nhóm của ổng, cho dù đi phía sau cùng sách cặp táp cho ổng, chị cũng nhất định sẽ... Nè, con người nhìn xa cũng đúng. Nhưng đừng có quên là làm nghề này của chúng ta chú trọng nhất phe phái. Chị không phải học trò luật sư Tưởng, cũng không phải học trò thầy nào. Đừng nói sách cặp táp, photo cũng không có phần của chị. Có phần của chị không á thì phải thử mới biết được chứ.
Sẽ có một ngày chị nhất định lên được cầu thang đó. Xin chào luật sư Tưởng. Không ngờ chúng ta lại gặp nhau. Cô ấy là nữ luật sư Chris Con, hôm nay nhận cho chúng ta biện hộ trước đó. Chào luật sư Tưởng. Ồ, thì ra là cô. Hai người quen nhau à? Dạ thưa thầy. Được rồi, vậy hai người nói chuyện đi. Có nể mặt uống ly nước với tôi không? Anh muốn mời tôi uống gì? Tôi nghĩ Wine Fresh hôm nay hợp với cô hơn. Được thôi. Có mấy lần muốn mời cô uống nước, nhưng cô đều từ chối. Đây là lần đầu cô nhận lời tôi. Con người tôi rất kén chọn. Nước trước đây anh mời tôi uống không hợp với ý của tôi. Tôi cũng có để ý đến vụ của Trần Vĩ Phong. Không biết thầy của anh có hứng thú nghe thêm ý kiến của đại luật sư không? Tôi biết sắp có vũ hội từ thiện, hai thầy trò anh cũng sẽ tham dự. Anh tìm được băng nhảy chưa? Thì ra Wine Fresh không hợp ý của cô, thì tôi mới hợp. Làm bạn nhảy của tôi không phải dễ, không thể hai tay không, phải chuẩn bị chu đáo. Ngoài bộ đầm dạ hội sang trọng ra, tôi nhất định sẽ mang theo bản kế hoạch chuẩn bị đầy đủ. Càng. Có cần vui nhanh như vậy không? Hình như chị chỉ tiếp cận với học trò của ổng thôi. Chị tiếp cận với Victor, là hắn tiếp cận chị thì có. Không phải vì thầy của hắn, chị không thèm tiếp xúc với hắn đâu. Không thể phủ nhận luật sư Tưởng là đại luật sư nổi tiếng nhất hiện nay đâu. Nhưng mà chưa chắc là người giỏi nhất đó. Nghĩa là sao? Em vừa nhận được tin, thì ra Trần Vĩ Phong ban đầu không phải là muốn mời luật sư Tưởng. Chị đoán là ai? Là ai? Là Lực Á. Luật sư La. Có điều hắn đã biến mất khỏi ngành luật 7 năm nay rồi. Ông Trần không tìm ra được ảnh, cho nên mới tìm luật sư Tưởng thôi. Luật sư La không hổ danh là luật sư La. Không uống trước đây chị xem ảnh là thần tượng. Hả? Thần tượng của chị không phải luật sư Tưởng hay sao chứ? Giờ nghe ông Trần thà chọn La Lực Á, chị lại chuyển hướng. Thực dụng quá đi. Chị nói thật đó. Mặc dù chị chưa từng gặp La Lực Á, nhưng chị nghe những sự tích của ảnh, nhận thấy ảnh rất là giống chị. Hai người đều xuất thân từ sinh viên nghèo, đều dựa vào sự nỗ lực của mình có được học bổng học lực, cũng đều không có thầy nổi tiếng để làm chỗ dựa, nhờ vào đôi tay của mình gây dựng tên tuổi. Nè, thằng Trực của anh nói là gần đây thôi mà. Cái gì mà thằng Trực của tôi chứ? Ở đây chỉ có anh thân với ảnh nhất thôi. Chắc đang tới đó. Chà, không phải anh đói tới vậy chứ? Ê, người già cả không có đói được đâu. Anh không được phun thẳng ra ngoài, phải nhổ ra giấy trước chứ. Dở quá. Coi tôi đẹp. Ô cu hai hột. Chỉ còn lại 3 trái cuối cùng. Chúng ta phải phun lên trên thùng. Người thua đãi ăn cơm. Phun thì phun, sợ anh sao? Được. Trời ơi, thật là quá đáng mà. Phun nhổ bừa bãi hả? Anh có đạo đức không vậy? Có biết cái gì gọi là vệ sinh công cộng không? Còn nữa anh đã làm dơ áo của tôi kiện anh được đó nè.
Hai người họ cũng có phần đó. Rõ ràng anh có lỗi. Là Thì anh phun có ra phần mà, không phải Trời là ơi, không trời ơi, vậy? Có phần sao là Im vậy? lặng. Ba người đừng có thông đồng để diễn kịch nữa. Bây giờ tôi gọi đến sở vệ sinh kiện ba người. Bây giờ mấy giờ rồi cô? Sở vệ sinh ta cũng nghỉ rồi. Xin lỗi. Vừa làm xong việc ở sở cảnh sát. Đúng rồi, là sếp phải không? Tôi muốn kiện họ xả rác bừa bãi. Anh hãy gửi giấy phạt cho họ, mỗi người 1.500. Nè cô gì đó ơi, nếu như tôi không nhớ lầm thì cái hộp hồi nãy là rớt trên tay cô, sau đó mới liệng xuống đất. Nói chính xác hơn là cô xả rác mới đúng đó. Vậy tôi kiện anh tấn công. Vậy cũng không đúng. Ý của tôi là phun cái hộp vào thùng rác đúng lúc cô tự đi đến hướng tới cái hộp, cho nên cả quá trình không cấu thành việc tấn công. Sếp nghe rồi đó. Anh mới chính miệng thừa nhận mình phun nhổ. Anh còn không kiện anh. Không có mang theo giấy phạt. Vậy bắt anh về sở đi. Sở cảnh sát chắc có giấy phạt chứ. Tôi biết mấy người quen nhau, đừng hòng thêm gì. Tôi nhất định đến sở cảnh sát theo dõi việc này. Con gái bây giờ chanh chua thiệt. Đây là con gái Hồng Kông đó. Sao hồi nãy hai người không lên tiếng đi? Thì đó, có loại con gái Hồng Kông này là do có loại trai Hồng Kông nhanh đó. Hả? Đi thôi. Đi đâu? Đến sở báo án đó. Bạn không cổ tha cho anh sao? Trời ơi, nói tục kìa. Nói tục chửi tôi kìa. Đi trai Hồng Kông. Mời được rồi. tự nhiên. Chờ một chút. Má, Con tới rồi hả? Vô trong ngồi đi. con đi cất đồ trước. Đây, bì 2 viên. Anh Trung, chị Trung. Tôi khổ. Tôi khổ. Mời uống trà. Cảm ơn. Tránh ra. Anh Trung để em. Trời ơi, con làm việc cả ngày mệt rồi. Thôi vô trong nghỉ ngơi đi. Má ạ, má chịu cực đã hơn 30 năm rồi. Một năm 365 ngày, mỗi ngày làm 20 mấy tiếng. Con cực mấy cũng không bằng má. Tụi nó đâu rồi? Phụ bên kia kìa. Chị hai. Chị hai. Sao rồi? Làm bài tập sao rồi? Không có gì. Em mới đăng ký học lớp tiếng phổ thông đó. Biết bao ngôn ngữ chỉ là nhu cầu cơ bản. Tốt nhất học luôn tiếng Nhật, tiếng Pháp. Biết thêm ngoại ngữ, sau này dễ tìm việc hơn. Có biết không? Dạ biết. Còn em? Thì em cũng vậy thôi. Cái gì mà cũng vậy chứ. Em nghĩ đăng ký ngành học gì chưa? Chị lo cho má còn hay hơn. Má có chuyện gì sao? Chủ nhà tăng tiền thuê. Gần đây má rất lo, cơm cũng ăn không ngon. Nhưng mà lại sợ chị lo cho nên mới không cho chị biết thôi. Bà Trương không phải nói không bao giờ tăng tiền nhà hay sao? Phải đó. Nhưng bà Trương vừa mới qua đời, cho nên con bà ấy trở thành chủ mới. Má à, chuyện lớn như vậy má cũng không cho con biết nữa. Có chuyện gì lớn đâu. Tăng tiền thuê thôi, cùng lắm là tăng giá. Nhưng mà tăng tới gấp 3 đó. Gấp 3. Má à, vậy đừng làm nữa. Dù gì má làm nhiều năm rồi. Con đã đi làm, cũng kiếm được tiền. Má về hưu đi. Má không nghĩ là cực. Nếu không có cái xe này á, làm sao nuôi 3 đứa con khôn lớn. Má thiệt tình không nỡ dẹp nó đi. Huống chi bà con hàng xóm á, đều rất ủng hộ. Nếu được á, má thà làm tới chết mới thôi. Má à. Má đã tìm được luật sư giúp rồi. Má à. Con biết là má không muốn con lo, nhưng bây giờ má gặp chuyện, thà tìm luật sư bên ngoài cũng không tìm con gái má giúp. Nếu như có chuyện gì xảy ra, con làm sao mà yên lòng được đi. Luật sư đó là đại luật sư, là trung tâm luật sư thuộc trung tâm xã hội giới thiệu. Có điều văn phòng của cậu ấy có hơi lạ một chút. Đại luật sư mở văn phòng ở Thâm Thủy Bộ hả? Có đáng tin không vậy? Ban đầu má cũng nghi ngờ cậu ấy có phải là đại luật sư thiệt không. Hàng xóm nói cậu ấy rất là nhiệt tình. Trời ơi, vừa mới nhắc Tào Tháo tới liền. Luật sư La. Luật sư La. Bà con đều gọi cậu là Lâu Ba. Con gái lớn của tôi tên là Tư Khổ. Con gái Hồng Kông. Thình lình tôi nhớ phải mua đồ. Bên đó. Đi thôi, đi. Bị cá viên hả? Anh là đại luật sư hả? Cô là con gái lớn ngoan ngoãn nghe lời mà thím Quỳnh hay nhắc. Quỳnh sư phụ, nghe danh đã lâu. Thất kinh. Ba tôi đặt tên cho tôi là Tư Khổ, là muốn tôi nhớ những ngày tháng cực khổ lúc nhỏ. Anh làm ơn đừng đem ra đùa cợt. Ba của tôi đặt tôi tên là Lực Á, nhưng mà không nói rõ ý nghĩa. Nếu như cô biết xin chỉ dạy thêm.
là La Lực Á, luật sư La. Bộ dạng của tôi không có giống tên La Lực Á hả? Anh đúng là La Lực Á hả? Có cần đưa chứng minh cho cô đối chiếu không? Địa chỉ Hot Girl. Ôi trời, xem Trung mất điện thoại của cổ tôi còn phải tìm cổ nữa. Cô đừng có hiểu lầm đó nghe. Tôi từng kiện tên dắt mối cho họ thôi à. Đây không phải tòa án. Anh không cần giải thích với tôi. Thím Quỳnh ơi, lần sau đến ăn cá viên của thím à. Nè, vậy rồi hả? Qua tập với em đi. Không tập đâu, không có tâm trí. Sao vậy? Mệt lắm sao? Chị gặp được thần tượng. Hả? Chuyện đó La Lực Á không phải chết rồi sao? Anh chết đi thì còn được danh lưu thanh sử. Nhưng bây giờ anh lưu lạc ở Thăm Thủy Bộ, mở văn phòng luật sư ở đó, trở thành người trung niên chán nản, khạc nhổ bừa bãi, ăn không chùi miệng, mang giày không mang vớ, lôi thôi nhét nhác, đầu tóc bù xù. Người đi với ảnh hả? Giống như là thợ hồ vậy. Cũng không sao. Anh còn là gì hả? Là khách làng chơi. Khách làng chơi? Suốt cuộc 7 năm qua ảnh đã xảy ra chuyện gì rồi? Chị mặc kệ 7 năm qua ảnh xảy ra chuyện gì, nhưng mà chuyện sắp xảy ra chị đang lo đi. Má chị mời ảnh cãi giùm. Bác gái bị kiện hả? Chủ mới của tiệm mì đòi tăng tiền thuê vô cớ. Vậy chị có nói với bác tên họ La đó là khách làng chơi không vậy? Chị đã nói với má rồi. Bà nói là không tin ảnh đi gõ cửa nhà gái điếm. Anh chỉ đi giúp họ kiện tên dắt mối thôi. Tạm thời mặc kệ ảnh có phải khách làng chơi không, thấy bộ dạng cười đùa tí tưởng của ảnh đã không còn như trước. Không biết là ảnh có biết cải án không nữa. Vậy chị tính sao? Còn tính cái gì nữa? May không phải là vụ kiện lớn. Chị nói với má rồi. Nếu như có gì không ổn, kêu má gọi chị ngay. Thím Quỳnh, xíu mại. Thím Quỳnh, không phải chứ. Kêu luật sư gửi thư cho tôi, có phải muốn làm lớn chuyện không? Tôi không phải là có ý đó. Hôm đó cậu làm dữ mà, cho nên tôi nghĩ mời luật sư thương lượng. Cậu ấy nói đại diện tôi bàn lại với cậu như vậy sẽ hay hơn đó. Sở vệ sinh thực phẩm tới rồi, chạy mau đi. Nói chung là chạy đi nhanh lên. Tới liền. Chạy đi. Trời ơi, chết rồi. Cậu có bị thương hay không vậy? Bị gãy chân không? Đi khám bác sĩ nha. Cô phải hỏi chắc gãy chân rồi đó. Có nghiêm trọng đến vậy không? Còn nói lời chăm chồng nữa hả? Yên tâm đi, tôi sẽ chịu hết mọi trách nhiệm. Tất cả tiền thuốc men tôi trả hết cho. Bà nói đó nghe, thôi bằng miệng cũng có hiệu lực trên pháp luật đó. Ôi trời ơi. Còn nói nữa, đưa anh đi bệnh viện đi. Đi. Chết rồi tính sao đây? Trời ơi, thu dọn đồ đạc trước đã. Cậu Trương, chân cậu sao rồi? Không sao chứ? Không sao. Bác sĩ nói hậu quả nghiêm trọng đó. Xương cột sống bị thương rồi, lúc nào cũng có thể chống gậy suốt đời. Nghiêm trọng như vậy sao? Thật là xin lỗi, tôi không có cố ý. Nè, là bà nói gánh trách nhiệm đó. Cũng phải đền chút tiền thuốc men chứ. Nên mà tôi phải đền. Vậy cậu muốn tôi đền bao nhiêu? 10 triệu đi. Trời ơi, không phải cướp sao? Đốt cậu thì có. Bây giờ chân của tôi bị gãy rồi, muốn đi cướp cũng đâu có dễ. 10 triệu? Tôi đi đâu mà có được. 300 mấy ngàn còn trả nổi. 300 mấy ngàn hả? Tôi cho bà 300 mấy ngàn, làm bà gãy chân chịu không? Anh Trương, anh có quyền thưa lên tòa đòi bồi thường. Nhưng mà bà con hàng xóm với nhau, đâu cần phải thưa lên tòa vậy chứ. Vả lại tôi chứng kiến cậu lớn khôn mà. Ban đầu á, tôi cũng nói năng đàng hoàng với họ chuyện tăng tiền thuê. Mấy người cũng có thái độ cứng rắn thôi mà. Còn thư luật sư gửi hù tôi nữa chứ. Không phải tôi muốn đưa ra tòa đâu, là mấy người thôi ha. Cho dù cậu thưa ra tòa, tôi cũng đâu có tiền đâu mà đưa cậu. Cần gì làm vậy? Không tiền hả? Vậy tăng tiền thuê đi, coi như trả nợ góp vậy. Còn đòi tăng nữa, chỗ này mắc lắm rồi. Muốn tăng nữa lấy mạng chị Bình luôn hả? Thì đó. Mấy người không trả sao? Người trả nổi nhiều lắm. Dạo trước có tiệm ăn nhanh đến tìm tôi để bàn bạc nè. Tiền thuê gấp 5 lần cũng chịu luôn.
Bây giờ nói tới nói lui cũng chỉ muốn tôi trả lại tiệm cho cậu thôi chứ gì. Nè, đôi chân nó lành lặn, từ đây đi Cà Thọn rồi. Cho dù trả lại tiệm cho tôi còn phải suy nghĩ đó. Alo má hả? Phải rồi, con lo làm việc quên mất thời gian. Con đang ở phòng luật sư hả? Tạm thời con không về nhà được. Tình hình vụ kiện sao rồi? Vụ kiện đó còn đang bàn, chắc là không sao đâu. Con đừng có lo lắng quá. Họ Trương đó bị điên mà. Hắn bắt má đền 10 triệu đó. 10 triệu hả? Con đừng có nghe em con nói bậy. Má biểu Ước Điềm nghe điện thoại. Ước Điềm à, thằng Nguyên nói có đúng không? Phải đó. Anh Trương sau khi nhận được thư luật sư đã đến tìm má đàm phán. Nào ngờ chiếc xe đẩy ở tiệm bị ngã, đè gãy chân hắn. Bây giờ hắn bắt má đền 10 triệu đó. Chiếc xe đó mới đem đi sửa xong mà. Phải rồi, tụi em có tới tiệm sửa xe hỏi rồi. Họ vỗ ngực nói đã đổi bánh xe và ốc mới. Theo lý không thể nào bị rất nhanh như vậy được. Vậy em đã báo cho La Lực Á chưa? Hôm nay không thấy ảnh. Chỉ cho nhân viên xã hội và trợ lý đến xem qua chiếc xe đẩy thôi. Còn dặn má đừng bao giờ giao tiệm ra. Có phải không vậy? Khách hàng có chuyện cũng không tới coi. Không có trách nhiệm mà. Vậy tụi em phải làm gì đây? Em đừng sợ, chị sẽ về ngay. Luật sư La. Là cô hả? Có phải anh không vậy? Anh là luật sư đại diện của má tôi. Xảy ra chuyện lớn như vậy anh còn ở đây uống rượu ngắm gái. Anh đừng quên, tôi cũng là luật sư đó. Muốn kéo dài thời gian gạt tiền luật sư hả? Đừng có không. Tôi làm việc á, tự tôi có cân nhắc mà. Anh vốn không có làm gì hết. Má tôi làm việc rất là cẩn thận, mở tiệm hơn 20 năm qua chưa từng có sự cố gì cả. Bây giờ thình lình làm người ta bị thương. Người bị thương còn là chủ nhà mới, đòi lên giá nhà đó. Thời gian sao mà trùng hợp vậy? Còn nữa, má tôi có cho anh biết khi bà mở tiệm sẽ đẩy xe ra trước cửa tiệm, sau đó mới ra phía sau chuẩn bị nguyên liệu. Nếu có người mang ý xấu, tuyệt đối có thể nhân lúc đó ra tay. Tôi tuyệt đối có lý do tin người đó là chủ nhà mới. Chuyện cô nghĩ được, sao tôi không nghĩ được chứ? Tôi đã gọi sếp Tất đi điều tra rồi, nhưng mà không có thu hoạch gì hết á. Trời. Ngày mai tôi nói với má và hàng xóm đổi luật sư. Bye bye. Tên chết tiệt này, có bắt tới vậy không vậy? Bắt tới đi trước mặt người ta, còn làm ướt chân người ta nữa đó anh hai. Trời, anh cũng thiệt là quá đáng nha. Anh à, những việc mà anh này mới vừa làm tôi đã thấy hết rồi. Anh cứ báo cảnh sát bắt ảnh, tôi làm chứng cho anh. Ảnh không có báo cảnh sát đâu. Có phải không anh Trương? Cô nên báo cảnh sát mới đúng đó. Khi làm chứng phải nhớ kỹ. Vừa rồi á, cô thấy anh bạn này sợ tới nhảy rớt gậy trống luôn. Nhảy xa, rất là xa luôn vậy đó. Rồi sau đó làm động tác khó, gà vàng đứng chân. Rồi sau đó là chó vàng đứng tè. Hàng loạt động tác khó, rất là đẹp mắt đó. Thực tình là có thể lấy 10 điểm. Hoàn toàn mới giống như bị xe đẩy của má cô đè gãy chân đó. Anh là con của bà Trương. Là ba. Cảm ơn anh Mập. Có được đĩa ghi hình từ máy quay trước cửa quán bar thì có thể lấy lại công đạo cho Thiếm Quỳnh rồi. Đâu chỉ lấy lại công đạo, tôi phải thưa hắn lừa đảo. Hey, hở chút có là muốn bắt người ta. Cô thích thư kiện vậy hả? Nhưng mà tiếc là Thiếm Quỳnh và bà con hàng xóm không muốn làm vậy đâu.
Nói đến cùng á, cũng là cô muốn giữ căn tiệm cho thím Quỳnh thôi. Đạt đến mục đích thì đừng có làm nhiều chuyện nữa. Hay là vì 7 năm không có ra tòa cãi, sợ sau khi ra tòa bị quan tòa đuổi ra khỏi cửa? Cô cũng hiểu quá khứ của tôi quá chứ. Không lẽ cô yêu thầm tôi? Hả? Nè, vậy chở tôi về luôn chứ. Trời ơi, nó vậy chứ cô Thủy. Đó, mọi người thấy rồi đó. Thì ra chân của anh Trương không bị gì. Yên tâm rồi. Cậu thì yên tâm rồi. Khổ cho tôi thôi. Ăn không ngon ngủ không yên. Vừa cầu thần vừa lại Phật. Vậy mọi người muốn sao chứ? Tôi đại diện cho thân chủ của tôi, yêu cầu anh Trương á tuân thủ lời hứa của má anh. Khi bà ấy còn sống, tiếp tục cho những thân chủ đây thuê với giá cũ 2 năm nữa. Ngoài ra thêm 2 năm nữa là 4 năm. Không được, không có bạn. Không gì bạn. Vậy thì khỏi bạn. Tan họp báo cảnh sát. Đến sở cảnh sát kiện tên này lừa đảo như thế nào. Lừa đảo, một khi định tội, tội hình sự nặng nhất là ở tù 14 năm. Anh Trương à, má anh niệm tình bà con lối xóm, hứa cho họ thuê tiếp với giá cũ cho đến khi họ không làm nữa thì thôi. Vậy thì anh cũng nên tôn trọng di nguyện của bà, đúng không? Anh Trương à, tôi có hỏi bà con lối xóm, họ nói anh là đứa con có hiếu. Anh cũng không muốn má anh buồn, có đúng không? Được thôi. Vậy mấy người muốn sao thì sao? Luật sư Quỳnh, mấy hôm nữa sẽ liên lạc với anh bàn về vấn đề hợp đồng thuê mới được không? Đi thông thả. Trời ơi, đều nhờ mấy cậu giúp hết. Bằng không á, chúng tôi làm sao mà làm ăn được tiếp chứ. Cá viên của thím rất là ngon, sao nỡ để thím dẹp tiệm. Nói gì nói chứ, lần sau ủng hộ có cho thêm 2 viên nữa không? Cần gì đợi lần sau. Tặng cho cậu liền đây. Thiệt à? Nhanh lên mọi người coi đi. Tất cả các món là sản phẩm của các cửa tiệm chúng tôi. Cứ ăn tự nhiên, đừng có khách sáo nha. Nè, ăn đi, ăn đi. Nè, xin mời. Tự nhiên. Đây. Rồi, đây. Mời. Tự nhiên. Nè, thêm đi. Ăn đi, thoải mái.今時今日仲有邊個講道德？就算第一次唔成功，so what？為什麼自卑？幹嘛要後悔？就算再多挫折，我都不認失敗。拜託，53歲小孩太多，很想看我受害，把我口口聲聲的說到頭來，結果還是一場空。誰說我不能自己來？這朋友雙手牽起來，掌握好的機會不多，這是我的秀，又幹嘛不做？為什麼自卑？幹嘛要後悔？就算再多挫折，我都不能失敗。我